Phật dạy, ân cha mẹ sâu như biển cả, nặng như núi tu di, không gì sánh được. Người biết hiếu kính, tức là đang tu phúc cho chính mình. 6 lời dặn của cha mẹ không chỉ là kinh nghiệm sống, mà còn là giới hạnh để con giữ gìn suốt đời. Đừng tiêu tiền bừa bãi, vì của cải là mồ hôi nước mắt. Đừng so sánh hình thức, hãy so tầm nhìn và trí tuệ. Nhớ rằng cha mẹ không thể ở bên ta mãi, nên trân trọng từng phút giây. Khi khóc, vẫn phải bước tiếp, khi nguy hiểm, giữ mạng là trọng. Và đừng than trách khi cha mẹ đã cố hết sức, vì họ đã dành cho ta phần tốt nhất của đời mình. Người khôn ngoan không chỉ nghe lời cha mẹ, mà còn biến những lời ấy thành hành động, để mỗi bước đi đều vững như bước trên con đường giác ngộ.